Chỉ vài ngày sau những đợt tập kích quy mô lớn nhằm vào Ukraine, những tín hiệu bất thường bắt đầu xuất hiện từ nhiều hướng khác nhau. Ban đầu là một cây cầu chiến lược gặp sự cố, sau đó là một kho nhiên liệu bốc cháy, tiếp theo là những tuyến hậu cần liên tục bị gián đoạn. Rồi UAV Ukraine xuất hiện ở những nơi mà trước đây nhiều người từng cho là tương đối an toàn. Nếu chỉ nhìn từng sự kiện riêng lẻ, người ta có thể cho rằng đó chỉ là những vụ tấn công thông thường của chiến tranh. Nhưng khi đặt tất cả lên cùng một bản đồ, bức tranh bắt đầu trở nên khác hẳn. Điều khiến giới phân tích chú ý không phải mức độ thiệt hại, mà là thời điểm. Các vụ tấn công xuất hiện gần như đồng thời, giống như ai đó đã dành nhiều tuần, thậm chí nhiều tháng để chuẩn bị, giống như các quân cờ đã được đặt sẵn lên bàn cờ từ trước. Và đúng lúc đó, một câu hỏi bắt đầu xuất hiện. Liệu Ukraine có đang cố phá hủy nước Nga? Hay họ đang theo đuổi một mục tiêu khác nguy hiểm hơn nhiều? Bởi trong chiến tranh hiện đại, có một nguyên tắc khá thú vị. Đôi khi mục tiêu nguy hiểm nhất không phải phá hủy đối phương, mà là khiến đối phương không biết phải bảo vệ điều gì trước. Hãy tưởng tượng bạn là người trông coi một ngôi nhà. Nếu kẻ trộm chỉ nhắm vào cửa trước, mọi chuyện khá đơn giản. Bạn khóa cửa trước xong. Nhưng nếu cùng lúc hắn xuất hiện ở cửa sau, cửa sổ, sân thượng và gara, mọi thứ bắt đầu khác. Bạn chạy sang bên này, thì bên kia hở. Bạn bịt lỗ hổng này, thì lỗ hổng khác xuất hiện. Và điều đáng sợ nhất là bạn bắt đầu mất khả năng dự đoán. Có thể Ukraine đang cố tạo ra chính trạng thái đó. Không phải trạng thái thiệt hại, mà là trạng thái mất phương hướng. Một trạng thái mà mỗi cuộc điện thoại gửi tới Moscow đều mang theo một tin xấu mới. Một trạng thái mà các chỉ huy quân sự buộc phải tự hỏi mục tiêu tiếp theo sẽ là gì. Cây cầu, kho dầu, đường sắt, nhà máy quốc phòng, hay một căn cứ quân sự nào đó nằm sâu trong hậu phương. Câu hỏi tưởng như đơn giản ấy lại có thể là điểm khởi đầu của một chiếc bẫy chiến lược rất lớn. Và có lẽ đây mới chỉ là phần nổi của tảng băng. Nếu mục tiêu của Ukraine là phá hủy toàn bộ các cơ sở chiến lược của Nga, họ sẽ phải đối mặt với một bài toán gần như bất khả thi. Nga là quốc gia rộng lớn nhất thế giới. Khoảng cách giữa các mục tiêu tính bằng hàng trăm, thậm chí hàng nghìn km. Nguồn lực của Ukraine dù được phương Tây hỗ trợ cũng không phải vô hạn. Vậy nên một câu hỏi xuất hiện. Nếu không đủ sức phá hủy tất cả, thì Ukraine đang muốn làm gì? Câu trả lời có thể nằm ở cách họ lựa chọn mục tiêu. Giới quan sát nhận thấy một điều khá đặc biệt. Ukraine dường như không tập trung toàn bộ sức mạnh vào một khu vực. Họ đánh rất phân tán. Hôm nay một cây cầu, ngày mai một kho nhiên liệu, ngày kia một tuyến đường sắt, rồi đến một sân bay quân sự. Sau đó lại xuất hiện UAV ở một khu vực hoàn toàn khác. Thoạt nhìn, cách đánh này có vẻ thiếu tập trung. Nhưng trong quân sự, đôi khi điều hỗn loạn nhất lại chính là thứ được tính toán kỹ nhất. Bởi điều đáng sợ không nằm ở quả đấm, mà nằm ở việc đối phương không biết quả đấm tiếp theo sẽ rơi xuống đâu. Hãy tưởng tượng một người giữ thành. Nếu quân địch chỉ tấn công cổng đông, mọi binh lực sẽ được dồn về cổng đông. Nhưng nếu cùng lúc cổng nam rung chuyển, cổng bắc xuất hiện tiếng báo động, kho lương phía tây bốc cháy, người giữ thành sẽ bắt đầu hoang mang. Và một khi sự hoang mang xuất hiện, sai lầm thường theo sau. Có những dấu hiệu cho thấy Ukraine đang cố tạo ra chính cảm giác đó đối với bộ máy quân sự Nga. Không phải đánh vào một điểm, mà đánh vào khả năng phản ứng. Không phải làm sập một mục tiêu, mà làm rối toàn bộ hệ thống. Và điều này dẫn tới một vấn đề rất lớn. Mỗi khi một mục tiêu mới xuất hiện trong danh sách bị đe dọa, Moscow lại phải đưa ra quyết định. Bảo vệ cái nào trước? Cầu hay kho dầu hay sân bay hay tuyến đường sắt hay nhà máy quốc phòng. Nghe đơn giản, nhưng trong thực tế chiến tranh, đây là những quyết định có thể ảnh hưởng đến toàn bộ cục diện. Bởi bảo vệ mục tiêu này thường đồng nghĩa với việc giảm nguồn lực ở mục tiêu khác. Giống như một người cố dùng một chiếc chăn quá nhỏ để che kín cả cơ thể. Kéo lên vai thì hở chân, che chân thì lạnh lưng. Và đó chính là lúc một giả thuyết đáng chú ý bắt đầu xuất hiện trong giới phân tích. Có thể Ukraine không nhắm tới việc giành thắng lợi bằng một trận đánh quyết định. Có thể họ đang tìm cách kéo Nga vào một cuộc đua phản ứng. Một cuộc đua mà Moscow phải liên tục chạy theo các mối đe dọa mới. Một cuộc đua mà người ra đề luôn là Ukraine, còn Nga là người phải giải bài toán. Vấn đề nằm ở chỗ, người ra đề luôn có lợi thế, bởi họ biết câu hỏi tiếp theo là gì, còn người giải đề thì không. Và khi hàng loạt mục tiêu chiến lược bắt đầu đồng thời xuất hiện trong vùng nguy hiểm, một hệ thống quan trọng của Nga dần bị kéo vào tâm bão. Đó chính là mạng lưới phòng không. Thứ từ lâu vẫn được xem là một trong những lá chắn quan trọng nhất của Moscow. Nhưng cũng chính tại đây, nhiều chuyên gia bắt đầu đặt ra một câu hỏi đáng lo ngại hơn. Điều gì xảy ra nếu đối thủ không muốn xuyên thủng lá chắn, mà muốn buộc lá chắn tự mỏng đi? Bởi đôi khi cái bẫy nguy hiểm nhất không phải là chiếc hố được đào sẵn, mà là khiến đối phương tự đào chiếc hố đó bằng chính các quyết định của mình.
Và có thể, đó mới là nơi câu chuyện thực sự bắt đầu trở nên đáng chú ý. Trong chiến tranh hiện đại, có một sự thật nghe khá nghịch lý. Hệ thống phòng không càng mạnh, áp lực phải bảo vệ càng lớn. Nghe có vẻ vô lý, nhưng hãy thử nhìn theo cách khác. Nếu bạn sở hữu một chiếc ô, bạn chỉ cần che cho chính mình. Nhưng nếu cả khu phố chỉ có một chiếc ô duy nhất, bất cứ ai gặp mưa cũng sẽ chạy tới tìm bạn. Và rồi câu hỏi xuất hiện, chiếc ô đó sẽ che cho ai trước? Đó cũng chính là bài toán mà Nga có thể đang phải đối mặt. Trong nhiều năm, Moscow đã đầu tư rất lớn cho mạng lưới phòng không. Các tổ hợp phòng thủ được triển khai tại nhiều khu vực chiến lược. Nhưng dù hiện đại đến đâu, vẫn tồn tại một giới hạn không thể thay đổi. Không có quốc gia nào đủ khả năng bảo vệ tuyệt đối mọi mục tiêu cùng lúc. Ngay cả những cường quốc quân sự hàng đầu thế giới cũng không làm được điều đó. Bởi chiến tranh không phải trò chơi điện tử. Không có nút bấm nào khiến toàn bộ bản đồ được phủ kín bằng một lớp lá chắn hoàn hảo. Và có thể Ukraine đã nhìn thấy chính giới hạn ấy. Nếu chỉ có một mục tiêu bị đe dọa, Nga sẽ rất dễ phản ứng. Nhưng nếu số mục tiêu tăng lên 10, 20, 30, thậm chí nhiều hơn, mọi chuyện bắt đầu thay đổi. Bảo vệ cây cầu chiến lược, bảo vệ kho nhiên liệu, bảo vệ sân bay quân sự, bảo vệ trung tâm chỉ huy, bảo vệ nhà máy quốc phòng, bảo vệ tuyến đường sắt, bảo vệ kho đạn, bảo vệ cơ sở năng lượng. Danh sách ấy ngày một dài hơn, và mỗi mục tiêu đều mang một lý do rất thuyết phục để được ưu tiên. Đó là lúc chiếc bẫy bắt đầu lộ diện. Không phải bẫy hỏa lực, không phải bẫy phục kích, mà là bẫy phân tán nguồn lực. Một loại bẫy cực kỳ nguy hiểm vì nó không tạo ra thiệt hại ngay lập tức. Nó tạo ra sự hao mòn. Nó buộc đối phương liên tục đưa ra quyết định. Và trong chiến tranh, càng phải đưa ra nhiều quyết định, xác suất mắc sai lầm càng tăng. Hãy tưởng tượng một người giữ kho bạc. Nếu chỉ có một cánh cửa, mọi chuyện rất đơn giản. Nhưng nếu bỗng nhiên xuất hiện 10 cánh cửa, mỗi cánh cửa đều có nguy cơ bị đột nhập, người giữ kho bạc sẽ phải chia nhỏ lực lượng. Càng chia nhỏ, khả năng phản ứng tại từng điểm càng giảm. Đó chính là điều khiến nhiều chuyên gia quân sự đặc biệt chú ý. Có thể Ukraine không cần xuyên thủng toàn bộ hệ thống phòng không Nga. Họ chỉ cần khiến hệ thống ấy phải trải rộng ra khắp nơi. Bởi một lá chắn khi kéo căng quá mức sẽ xuất hiện những khoảng trống. Và trong chiến tranh, khoảng trống đôi khi còn giá trị hơn cả mục tiêu. Bởi đó là nơi đối thủ bắt đầu mất quyền chủ động. Điều thú vị là chiếc bẫy này không hoạt động trong một ngày. Nó giống như một trò chơi tâm lý kéo dài. Mỗi lần Moscow tăng cường phòng thủ ở một khu vực, Ukraine có thể chuyển hướng sang khu vực khác. Mỗi lần một lỗ hổng được bịt lại, một lỗ hổng mới lại xuất hiện, giống như người đang cố giữ nước trong một chiếc thùng thùng. Bịt được một lỗ, nước lại chảy ra từ lỗ khác. Và điều đáng chú ý nhất là mọi thứ có thể diễn ra theo đúng logic mà Ukraine mong muốn. Bởi trong cuộc chơi này, bên chủ động lựa chọn mục tiêu luôn sở hữu một lợi thế đặc biệt. Họ quyết định nơi căng thẳng xuất hiện. Họ quyết định nơi báo động vang lên. Họ quyết định nơi đối thủ phải điều quân. Và một khi đối phương bắt đầu chạy theo các tín hiệu đó, thế trận có thể đã thay đổi mà nhiều người chưa nhận ra. Nhưng đây vẫn chưa phải phần đáng sợ nhất. Bởi nếu chiếc bẫy chỉ dừng lại ở việc làm mỏng lá chắn phòng không, Moscow vẫn còn nhiều cách để thích nghi. Điều khiến giới quan sát thực sự chú ý nằm ở mục tiêu mà Ukraine đang lựa chọn. Họ không tập trung săn tìm xe tăng, không quá ám ảnh với những trận đánh giành từng km đất. Thay vào đó, có những dấu hiệu cho thấy họ đang nhắm tới thứ nuôi sống toàn bộ cỗ máy chiến tranh. Và khi cuộc chiến chuyển từ việc phá hủy binh sĩ sang phá hủy hệ thống hậu cần, bàn cờ có thể bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác. Có một câu nói khá nổi tiếng trong giới quân sự. Người ta thường nhìn thấy khẩu pháo, nhưng thứ quyết định khẩu pháo đó còn bắn được hay không lại là chiếc xe tải phía sau nó. Người ta nhìn thấy xe tăng, nhưng thứ khiến xe tăng tiếp tục tiến lên lại là nhiên liệu. Người ta nhìn thấy người lính ngoài chiến hào, nhưng thứ giữ người lính ở đó là cả một hệ thống hậu cần khổng lồ phía sau. Nói cách khác, trong chiến tranh hiện đại, thứ nguy hiểm nhất không phải là mũi giáo, mà là cánh tay đang cầm mũi giáo đó. Và nhiều chuyên gia cho rằng Ukraine dường như đang chuyển trọng tâm sang đúng khu vực này. Thay vì cố phá hủy toàn bộ lực lượng Nga trên chiến trường, họ đang tìm cách gây áp lực lên hệ thống nuôi sống lực lượng ấy. Một cây cầu bị hư hại, thoạt nhìn có vẻ không quá nghiêm trọng. Nhưng nếu đó là cây cầu vận chuyển nhiên liệu, đạn dược hoặc khí tài quân sự, tác động của nó có thể kéo dài nhiều tuần. Một kho nhiên liệu bốc cháy, thoạt nhìn chỉ là một vụ cháy, nhưng phía sau đó có thể là hàng trăm phương tiện phải điều chỉnh kế hoạch hoạt động. Một tuyến đường sắt bị gián đoạn, thoạt nhìn chỉ là một điểm nghẽn giao thông, nhưng trên bàn làm việc của các sĩ quan hậu cần, nó có thể kéo theo hàng loạt thay đổi dây chuyền. Và đây mới là điều đáng chú ý. Ukraine dường như hiểu rất rõ rằng, trong một cuộc chiến kéo dài, hậu cần không phải yếu tố phụ. Hậu cần chính là huyết mạch. Bạn có thể sở hữu hàng nghìn xe tăng,
Nhưng nếu nhiên liệu đến chậm, xe tăng nằm yên, bạn có thể sở hữu hàng triệu quả đạn. Nhưng nếu hệ thống vận chuyển gặp trục trặc, số đạn đó cũng không xuất hiện đúng nơi cần thiết. Hãy tưởng tượng một cơ thể con người, cánh tay rất mạnh, đôi chân rất khỏe. Nhưng nếu hệ tuần hoàn gặp vấn đề, toàn bộ cơ thể bắt đầu suy yếu. Điều tương tự cũng xảy ra với một cỗ máy chiến tranh. Và có thể Ukraine đang cố biến cuộc chiến thành một bài kiểm tra sức chịu đựng của hệ tuần hoàn đó. Điều thú vị là cách đánh này thường không tạo ra những hình ảnh quá kịch tính trên chiến trường. Không có những đoàn xe tăng cháy rực kéo dài hàng km. Không có những trận đánh hàng nghìn binh sĩ lao vào nhau. Nhưng tác động lại âm thầm và dai dẳng. Giống như một người không đốn ngã cái cây bằng rìu, mà liên tục cắt vào bộ rễ. Cái cây vẫn đứng đó, nhìn bên ngoài vẫn nguyên vẹn, nhưng sức sống bên trong bắt đầu suy giảm. Đó là lúc một tầng tính toán khác xuất hiện. Có thể Ukraine hiểu rằng họ khó cạnh tranh với Nga về quy mô hỏa lực, khó cạnh tranh về dân số, khó cạnh tranh về nguồn lực. Vậy nên thay vì đối đầu trực diện, họ đang tìm kiếm những điểm mà khoảng cách sức mạnh giữa hai bên bị thu hẹp. Hậu cần chính là một trong những điểm đó. Bởi dù là quân đội lớn hay nhỏ, ai cũng phải ăn, ai cũng phải tiếp nhiên liệu, ai cũng phải vận chuyển, ai cũng phải bảo vệ chuỗi cung ứng của mình. Không ai miễn nhiễm với bài toán này. Và đây là nơi chiếc bẫy bắt đầu trở nên nguy hiểm hơn rất nhiều. Bởi khi một cây cầu bị đe dọa, Nga phải bảo vệ cây cầu. Khi một kho dầu bị đe dọa, Nga phải bảo vệ kho dầu. Khi một tuyến đường sắt bị đe dọa, Nga lại phải bảo vệ tuyến đường sắt. Nhưng vấn đề là danh sách đó gần như không có điểm kết thúc. Mỗi mắt xích trong hệ thống hậu cần đều có thể trở thành mục tiêu. Mỗi mắt xích đều cần nguồn lực để bảo vệ. Mỗi mắt xích đều khiến Moscow phải cân nhắc ưu tiên. Và đó là lúc cuộc chiến không còn là cuộc đối đầu giữa xe tăng với xe tăng, hay pháo binh với pháo binh. Nó bắt đầu giống một cuộc đấu trí. Một cuộc đấu trí mà mục tiêu không phải phá hủy đối phương ngay lập tức, mà khiến đối phương liên tục phải phản ứng, liên tục phải điều chỉnh, liên tục phải tiêu hao. Nhưng điều khiến nhiều nhà quan sát chú ý nhất là thế trận này có thể chưa phải đích đến cuối cùng. Bởi nếu Moscow tăng cường bảo vệ một mục tiêu, một câu hỏi rất khó chịu sẽ lập tức xuất hiện. Ai sẽ bảo vệ những mục tiêu còn lại? Và chính câu hỏi ấy có thể là trung tâm của chiếc bẫy mà Ukraine đang cố gắng tạo ra. Đây có thể là phần khiến nhiều người trong giới quân sự chú ý nhất. Bởi nếu nhìn kỹ toàn bộ chuỗi sự kiện gần đây, người ta sẽ thấy Ukraine dường như không chỉ nhắm vào các mục tiêu riêng lẻ. Họ có thể đang cố tạo ra một bài toán không có đáp án hoàn hảo cho Moscow. Giả sử ngày mai một cây cầu chiến lược bị đe dọa, Nga lập tức tăng cường phòng không, thêm radar, thêm tổ hợp đánh chặn, thêm lực lượng bảo vệ. Đó là phản ứng hoàn toàn hợp lý. Nhưng vài ngày sau, Ukraine lại chuyển hướng sang một kho nhiên liệu. Ngay lập tức Moscow phải cân nhắc, có nên điều thêm khí tài bảo vệ kho nhiên liệu không? Nếu có, nguồn lực đó lấy từ đâu? Nếu không, liệu kho nhiên liệu có trở thành mục tiêu tiếp theo? Rồi khi kho nhiên liệu được tăng cường bảo vệ, một tuyến đường sắt quan trọng lại xuất hiện trong vùng nguy hiểm. Nga tiếp tục phải điều chỉnh, tiếp tục phải cơ động, tiếp tục phải phân bổ lại nguồn lực. Và rồi điều đáng sợ nhất bắt đầu xảy ra. Không phải thiệt hại, mà là vòng xoáy. Một vòng xoáy mà mỗi quyết định phòng thủ đều tạo ra một khoảng trống mới ở nơi khác. Giống như một người đang cố bịt hàng chục lỗ thủng trên thân tàu. Bịt được lỗ này, nước lại tràn vào từ lỗ khác. Bịt lỗ kia, một khe hở mới lại xuất hiện. Công việc không bao giờ kết thúc. Đó là lý do nhiều chuyên gia gọi đây là chiến lược tiêu hao bằng áp lực liên tục. Không phải tiêu hao bằng số lượng binh sĩ, mà tiêu hao bằng khả năng phản ứng, tiêu hao bằng sự chú ý, tiêu hao bằng nguồn lực, tiêu hao bằng thời gian. Điều này dẫn tới một nghịch lý rất thú vị. Thông thường, người ta nghĩ bên phòng thủ sẽ có lợi thế. Nhưng trong một số trường hợp, khi số lượng mục tiêu cần bảo vệ quá lớn, bên phòng thủ lại trở thành bên bị động nhất. Bởi họ không được quyền lựa chọn nơi cuộc chiến bắt đầu. Người lựa chọn là đối thủ. Hôm nay đối thủ xuất hiện ở đây, ngày mai ở nơi khác, ngày kia lại là một địa điểm hoàn toàn mới. Bạn không thể đoán chính xác, bạn chỉ có thể phản ứng. Và phản ứng liên tục trong thời gian dài là một việc cực kỳ tốn kém. Hãy tưởng tượng một thủ môn phải đứng trước một khung thành có chiều rộng gấp 10 lần bình thường. Dù giỏi đến đâu, anh ta cũng không thể che kín mọi khoảng trống. Anh ta chỉ có thể đoán. Và mỗi lần đoán sai, nguy cơ xuất hiện. Có thể Ukraine đang cố biến hệ thống phòng thủ Nga thành người thủ môn trong tình huống như vậy. Không phải để ghi bàn ngay lập tức, mà để khiến đối phương liên tục phải căng mình, liên tục phải cảnh giác, liên tục phải sống trong trạng thái báo động. Và đây là lúc một câu hỏi lớn hơn xuất hiện. Vì sao Ukraine lại lựa chọn thời điểm này? Vì sao sau một loạt đợt tập kích mạnh từ phía Nga, các chiến dịch UAV và những đòn đánh vào hậu phương lại xuất hiện với cường độ khiến nhiều người chú ý?
Có thể đây chỉ là sự trùng hợp, nhưng cũng có thể tồn tại một tầng động cơ khác. Một tầng động cơ không chỉ liên quan đến quân sự, mà còn liên quan đến cảm xúc, liên quan đến tinh thần dân tộc, liên quan đến thứ mà trong chiến tranh đôi khi còn mạnh hơn cả tên lửa và xe tăng. Đó là ý chí. Và chính tại đây, nhiều nhà quan sát bắt đầu nhìn về một sự kiện đã gây chấn động dư luận Ukraine. Một sự kiện mà theo một số nhận định có thể đã góp phần tạo nên động lực cho những đòn đáp trả quyết liệt hơn sau đó. Trong chiến tranh, có những thứ bị phá hủy rồi có thể xây lại. Một cây cầu có thể được sửa chữa. Một kho nhiên liệu có thể được bổ sung. Một tuyến đường sắt có thể được khôi phục. Nhưng có những thứ khi bị tổn thương, tác động của nó không nằm ở vật chất, mà nằm trong tâm trí con người. Đó là lý do nhiều nhà phân tích bắt đầu chú ý tới những gì xảy ra sau đợt tấn công ngày 15 tháng 6. Khi một tu viện có lịch sử hơn 1.000 năm của Ukraine bị hư hại trong làn sóng giao tranh. Từ góc độ quân sự thuần túy, đó có thể chỉ là một công trình. Nhưng từ góc độ biểu tượng, câu chuyện hoàn toàn khác. Bởi với rất nhiều người Ukraine, đó không đơn thuần là những bức tường cổ, không đơn thuần là một di sản kiến trúc, mà còn là một phần của ký ức dân tộc, một phần của lịch sử, một phần của bản sắc quốc gia. Và trong những cuộc chiến kéo dài, bản sắc đôi khi trở thành nhiên liệu mạnh hơn bất kỳ loại dầu mỏ nào. Có một quy luật khá đặc biệt trong lịch sử. Khi con người cảm thấy lãnh thổ bị đe dọa, họ chống trả. Nhưng khi họ cảm thấy lịch sử của mình bị đe dọa, cách phản ứng thường mạnh mẽ hơn rất nhiều. Bởi lúc đó, cuộc chiến không còn chỉ xoay quanh bản đồ. Nó bắt đầu chuyển sang câu chuyện về danh dự, về ký ức, về sự tồn tại. Đó là lý do nhiều chuyên gia đặt ra một giả thuyết đáng chú ý. Liệu những đòn đánh ngày càng táo bạo của Ukraine có phải chỉ xuất phát từ tính toán quân sự, hay còn được thúc đẩy bởi một làn sóng cảm xúc đang lan rộng trong xã hội? Nếu giả thuyết này đúng, thì Moscow có thể đang đối mặt với một bài toán phức tạp hơn rất nhiều so với việc đánh chặn UAV. Bởi tên lửa có thể bị bắn hạ, máy bay không người lái có thể bị phá hủy. Nhưng ý chí của một xã hội khi bị kích thích bởi cảm xúc tập thể lại là thứ khó đo lường nhất, và cũng khó kiểm soát nhất. Điều khiến nhiều nhà quan sát chú ý là lịch sử từng chứng kiến hiện tượng này rất nhiều lần. Có những cuộc chiến mà một sự kiện mang tính biểu tượng đã tạo ra hiệu ứng lớn hơn hàng chục trận đánh. Không phải vì mức độ thiệt hại, mà vì tác động tâm lý. Nó khiến những người vốn đang mệt mỏi trở nên quyết tâm hơn. Nó khiến những người đang do dự trở nên cứng rắn hơn. Nó khiến xã hội bắt đầu chấp nhận những hy sinh lớn hơn. Nếu nhìn theo góc độ đó, có thể tồn tại một tầng tính toán mà Moscow chưa mong muốn xuất hiện. Mỗi đợt tấn công nhằm vào Ukraine có thể mang lại lợi ích quân sự nhất định, nhưng đồng thời cũng có nguy cơ tạo ra những phản ứng dây chuyền về tâm lý và tinh thần. Một cây cầu đổ sập có thể được xây lại, nhưng một biểu tượng bị tổn thương đôi khi lại tạo ra những hệ quả kéo dài nhiều năm. Và đó chính là điều khiến cuộc chiến ngày càng khó dự đoán. Bởi từ thời điểm này, câu chuyện không còn đơn thuần là số lượng tên lửa, không còn là số lượng UAV, không còn là số lượng khí tài. Nó bắt đầu trở thành cuộc đối đầu giữa hai thứ vô hình. Một bên là khả năng chịu đựng, một bên là ý chí tiếp tục chiến đấu. Và khi chiến tranh bước vào giai đoạn đó, mọi phép tính đều trở nên khó khăn hơn, đặc biệt đối với Nga. Bởi mỗi đòn tấn công có thể kéo theo một đòn đáp trả mới. Mỗi mục tiêu bị đánh trúng có thể tạo ra một quyết tâm mới. Mỗi lần leo thang có thể mở ra một vòng leo thang khác, giống như hai bánh răng đang mắc vào nhau. Một bánh quay nhanh hơn, bánh còn lại cũng tăng tốc. Không ai dễ dàng dừng lại. Và đó là lúc nhiều chuyên gia bắt đầu đặt ra một câu hỏi đáng lo ngại nhất. Liệu Moscow có đang tiến gần tới một vòng luẩn quẩn chiến lược mà càng đánh mạnh, áp lực phải đối mặt lại càng lớn hơn? Đây có lẽ là câu hỏi khiến nhiều người tranh luận nhất. Bởi nếu chỉ nhìn vào tương quan sức mạnh thuần túy, Nga vẫn đang sở hữu những lợi thế rất đáng kể. Nguồn lực lớn hơn, năng lực sản xuất quân sự lớn hơn, kho vũ khí đồ sộ hơn, hỏa lực mạnh hơn. Trên nhiều khu vực của chiến trường, Moscow vẫn duy trì được áp lực liên tục đối với lực lượng Ukraine. Đó là thực tế mà ngay cả nhiều chuyên gia phương Tây cũng thừa nhận. Nhưng chiến tranh chưa bao giờ chỉ là cuộc thi xem ai sở hữu nhiều vũ khí hơn. Lịch sử quân sự từng nhiều lần chứng minh một điều. Có những cuộc chiến mà bên mạnh hơn vẫn phải trả giá cực lớn chỉ vì họ bị kéo vào một cuộc chơi kéo dài ngoài dự tính ban đầu. Và đây có thể là điều mà Kiev đang hướng tới. Không phải chiến thắng bằng một trận đánh, mà bằng việc kéo dài áp lực, kéo dài chi phí, kéo dài gánh nặng, kéo dài sự hao mòn. Bởi trong một cuộc chiến tiêu hao, mỗi cây cầu không còn chỉ là cây cầu. Mỗi kho nhiên liệu không còn chỉ là kho nhiên liệu. Mỗi tuyến đường sắt không còn chỉ là tuyến đường sắt. Chúng trở thành những khoản chi phí phải bảo vệ, những khoản chi phí phải duy trì, những khoản chi phí phải gia cố, những khoản chi phí phải thay thế nếu bị hư hại. Thoạt đầu, từng khoản riêng lẻ có vẻ không quá lớn.
Nhưng khi cộng dồn theo thời gian, con số bắt đầu thay đổi. Và đó chính là điểm mà nhiều nhà phân tích đang theo dõi. Bởi chiến tranh không chỉ tiêu hao đạn dược, nó tiêu hao ngân sách, tiêu hao nhân lực, tiêu hao thời gian, tiêu hao sự tập trung, tiêu hao cả khả năng xử lý khủng hoảng của bộ máy nhà nước. Có một hình ảnh khá dễ hiểu. Nếu một người phải bảo vệ một căn nhà, mọi chuyện không quá phức tạp. Nhưng nếu người đó phải bảo vệ cả một khu phố, rồi một thị trấn, rồi một thành phố, mức độ khó khăn tăng lên theo cấp số nhân. Không phải vì từng mục tiêu riêng lẻ quá khó bảo vệ, mà vì số lượng mục tiêu ngày càng nhiều. Và điều đáng chú ý là Ukraine dường như đang cố biến càng nhiều mục tiêu càng tốt thành những điểm cần được bảo vệ. Mỗi UAV lọt qua, lại có thêm một câu hỏi xuất hiện trong các phòng họp quân sự. Mỗi cơ sở bị đe dọa, lại có thêm một cuộc họp mới. Mỗi cảnh báo mới, lại kéo theo một kế hoạch phòng thủ mới. Từng bước một, cuộc chiến có thể đang chuyển từ cuộc đấu về hỏa lực sang cuộc đấu về sức bền. Và đây chính là nơi chiếc bẫy được nhắc đến từ đầu câu chuyện trở nên rõ nét hơn. Bởi có thể Ukraine hiểu rằng họ khó đánh bại Nga bằng sức mạnh tuyệt đối. Nhưng họ có thể cố gắng khiến Nga phải liên tục mở rộng danh sách những thứ cần bảo vệ. Mà danh sách ấy gần như không có điểm kết thúc. Hôm nay là cây cầu, ngày mai là kho dầu, ngày kia là tuyến đường sắt, tuần sau là nhà máy quốc phòng, tháng sau là một cơ sở năng lượng. Mỗi mục tiêu mới xuất hiện lại kéo theo thêm chi phí, thêm áp lực, thêm nguồn lực phải phân bổ. Và nếu quá trình đó kéo dài đủ lâu, bài toán sẽ ngày càng khó giải hơn. Đó là lý do một số nhà quan sát cho rằng điều khiến Moscow đau đầu nhất có thể không phải những gì đã mất, mà là những gì có nguy cơ trở thành mục tiêu tiếp theo. Bởi trong chiến tranh, tổn thất đôi khi không đáng sợ bằng sự bất định. Bạn có thể chuẩn bị cho một trận đánh, bạn có thể chuẩn bị cho một cuộc tấn công, nhưng rất khó chuẩn bị cho một đối thủ liên tục thay đổi mục tiêu và buộc bạn phải phản ứng ở khắp mọi nơi. Và đó cũng là lý do câu chuyện này vẫn chưa có hồi kết. Nga vẫn sở hữu ưu thế hỏa lực. Ukraine vẫn đang tìm cách tạo áp lực lên hệ thống hậu cần và phòng thủ. Cả hai bên đều đang điều chỉnh chiến lược. Cả hai bên đều đang tìm kiếm lợi thế mới. Nhưng nếu có một điều đang khiến giới quan sát đặc biệt chú ý, thì đó là khả năng cuộc chiến ngày càng giống một ván cờ tiêu hao dài hạn. Một ván cờ mà mỗi nước đi không chỉ nhằm giành lãnh thổ, mà còn nhằm làm đối thủ phải tiêu tốn thêm thời gian, tiền bạc và nguồn lực. Và nếu đây thực sự là chiếc bẫy mà Kiev đang cố giăng ra, thì điều khiến Moscow lo lắng nhất có thể không phải vụ nổ vừa xảy ra hôm nay, mà là việc họ không biết tiếng còi báo động tiếp theo sẽ vang lên ở đâu. Có một câu nói nổi tiếng trong quân sự, con thú nguy hiểm nhất không phải con thú đang săn mồi, mà là con thú tin rằng mình đang bị dồn vào đường cùng. Ukraine hiện nay dường như đang mang tâm thế đó. Họ tin rằng lãnh thổ của mình đang bị đe dọa, lịch sử của mình đang bị đe dọa, các biểu tượng của mình đang bị đe dọa. Và chính niềm tin đó có thể đang tạo ra những đòn đáp trả ngày càng quyết liệt hơn. Còn đối với Nga, bài toán phía trước có lẽ không chỉ là đánh hay phòng thủ, mà là làm thế nào để không bị cuốn vào một vòng xoáy mà mỗi lần phản ứng lại khiến xuất hiện thêm một điểm phải bảo vệ. Và đó có thể mới là thử thách lớn nhất của cuộc chiến này.